Hôm nay em Kiên tiếp tục về thêm một em Kia Picanto đời 2014 màu nước sơn màu xám các bác nhé. Em này là số tự động nhập khẩu 3 cục về Việt Nam đấy ạ. La răng nguyên bản, điều hòa auto, rồi là màn hình Android, cam 360 độ quanh xe xin xò. Ngoài ra thì đèn bi xe lông. Được cái là máy zin các bác nhá, máy zin số zin không đâm đụng, tư nhân chính chủ biển Hải Phòng. Đấy, giá chiếc xe này em đang chào bán là 248 triệu các bác nhá. Địa chỉ của em Kiên là mặt đường quốc lộ 10, xã Đồng Sơn, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng. Số điện thoại của em là 0914626662. Và chiếc xe này thì dung tích của nó là 1.2 bác nhá. Máy nó to hơn một chút xíu so với dòng Morning nhập đời 2011 đến đời 2013. Đèn bi xe lông này, đèn hết định đi ban ngày này, pha đèn sáng đẹp, có đèn gầm đầy đủ đây. Biển số là 12227. Biển vẫn là biển chuẩn của xe, chưa rút hồ sơ, chưa thổi biển số. Nốp náp thì tương đối khá là dày các bác nhé. Em này thì dùng nốp Michelin đấy ạ. Vâng, nốp mít đấy ạ, khá là dày đấy ạ. Có xin nha nét trên gương, có gương điện, có cam 360 độ đấy ạ. Tay nắm cửa thì mạ chrome, vè che mưa đổ. Rồi bên trong nội thất thì ghế da màu zin màu đen các bác nhé. Vô lăng thì được tích hợp phím bấm này, có túi khí an toàn. Rồi có màn hình Android cao full, rất là xịn sò rồi. Đấy, gương kính là chỉnh điện và cụp xòe điện các bác nhá, cụp xòe điện đấy ạ. Tư nhân chính chủ biển Hải Phòng, một chiếc xe phải nói là rất ok luôn, không va chạm đâm đụng các bác nhá, xước sát gọi là cọ quẹt nhẹ theo năm tháng thôi, đâm đụng tai nạn là không có các bác nhá, không ngập nước, không thủy kích, máy còn zin. Nội thất hàng ghế sau thì rất là căng đẹp. Những cái dòng của Morning nhập và những cái dòng xe Picanto từ đời Morning nhập từ đời 11 đến đời 13 và và Kia Picanto từ đời 13 đến đời 14 thì được sở hữu cái bộ ghế da zin theo xe, thực sự phải nói là vô cùng chất lượng. Đi thậm chí hàng chục năm nhưng mà vẫn còn rất là đẹp, rất là căng. Rất nhiều xe Morning và Picanto đời đó hiện tại bây giờ vẫn còn bộ ghế da zin thôi nhá. Đèn hậu thì là full LED này. Đấy, phiên bản S này. Em này được trang bị thêm độ, cái là độ các bác nhá, 4 cảm biến lùi va chạm phía sau này. Ok chưa ạ? Ok đúng không ạ? Rồi là gạt mưa sau, đèn phanh trên cao. Đấy, đèn bên này cũng khá là đẹp các bác nhìn này. Cốp kiếc rộng này, cột kèo máng nước đinh bấm là đều còn nguyên này. Rồi gì ạ? Ốc cốp cũng chưa có tháo các bác nhá, chưa có mở, chưa có tháo này, chưa vặn cả lên này. Đấy, ok chưa ạ? Và cốp này thì cũng nhỏ xinh xinh thôi. Đấy, gia đình chúng ta đi được chở đồ cũng tương đối là ổn đấy ạ. Và lốp sơ cua dự phòng này, dán cái gioăng chống ồn nhá. Đây là số khung của xe các nhá, này số khung này. Đấy, em là người bóc ra để kiểm tra số khung mà khi mình mua xe ấy, em phải bóc cái này ra này để em kiểm tra số khung. Đấy, để xem có chuẩn chỉ hay không. Và nếu bác nào mà muốn đi chở hàng thì đơn giản lắm, chúng ta gập rút này này, gập cái ghế này lại này. Đấy, gập ghế là xuống nhá, thì chúng ta sẽ có một khoang chứa đồ, phải nói là rất là rộng như là xe gọi là xe van ấy. Đấy, rất nhiều bác là mua xe van về chở đồ. Đến lúc mà cần đi gia đình 5 người thì lại không có ghế để đi. Đấy, vậy tại sao mà chúng ta không mua chiếc xe như thế này? Sau đó chúng ta muốn chở đồ thì chúng ta gập ghế xuống, đúng không? Khi nào đi cả gia đình thì chúng ta lại mở ghế lên. Đấy, 248 triệu bao rút hồ sơ cho các bác nhá. Xe thì cam kết là các bác mua về nhà chỉ việc đổ xăng đi thôi ạ. Bánh trước là phanh đĩa, bánh sau là phanh tang trống. Đấy, sơn xi thì bên em đã đánh bóng tỉa tót rồi. Đấy, các bác mua về nhà chỉ việc đổ xăng thôi, không có va chạm đâm đụng các bác nhá. Bản này là có một túi khí trên vô lăng và được cái là có điều hòa tự động. Ngoài ra được độ lên đèn hồ start top rồi. Đấy, 2 chìa vào nhá, độ đều start top 2 chìa này. Màn hình cam lùi cam hành trình. Vô lăng này vẫn là vô lăng khâu da zin theo xe từ mới. Và mặt cáp còi đều còn rất là đẹp. Đấy, cái này là chúng ta có cảm biến áp suất nốp các bác nhá. Cảm biến lùi này. Và cái này là HUD tốc độ lên trên kính lái này. Ok chưa ạ? Đấy, đi nó sẽ hiển thị tốc độ lên trên kính lái cho các bác chúng ta yên tâm dễ nhìn hơn. Đấy, ghế da theo xe đây còn khá là căng đây. Ốc vác bàn nè đây, ngoàm khóa khá là trắng các bác nhá. Đấy, Picanto 2014. Và em giải thích thêm một chút thì tại sao mà gọi là nhập khẩu 3 cục thì xin báo cáo bác luôn, từ đây 2011 đến 2013 là Trường Hải là nhập khẩu nguyên chiếc về Việt Nam. Tuy nhiên là do cái chính sách thuế nó sẽ có sự thay đổi của nhà nước, điều chỉnh về chính sách thuế. Những xe nhập khẩu nguyên chiếc thì sẽ đánh thuế cao hơn là những xe lắp ráp trong nước. Thì chiếc xe này từ 2013 đến 2014 làm chiếc xe mà toàn bộ là sản xuất 100% ở bên Hàn Quốc, nhưng mà đã được tháo rời linh kiện ra, đóng trong ba cái kiện hàng. Đấy, chuyển về Trường Hải lắp ráp chứ không sản xuất bất cứ cái gì tại Việt Nam cả. Toàn bộ là sản xuất từ bên Hàn Quốc, từ máy móc đến phụ tùng phụ kiện đến dây điện đến ghế da đến vân vân và vân vân. Đấy, tháo rời ra đóng vào 3 kiện hàng.
gửi về Trường Hải và lắp tại Trường Hải vậy thôi, còn không có một phần nào nội địa hóa cả. Chính vì thế dòng Picanto người ta gọi là xe nhập khẩu 3 cục các bác nhá. Đấy, chứ không phải nhập khẩu nguyên chiếc, thì nó sẽ được ưu đãi về cái chính sách thuế quan nhiều hơn. Ok, và quay trở lại với em xe Picanto 2014 này. Đấy, và em sẽ mở khoang máy cho các bác chúng ta cùng xem nhá. Máy rất là đẹp luôn đấy, máy con này ok luôn đấy. 1.2, máy thì đi khỏe hơn dòng Morning nhập đời 2011 đến 2013. Dòng Morning nhập đời 2011 đến 2013 là máy Kappa Lưng Gù 1.0. Thì dòng này là 1.2. Mức tiêu thụ nhiên liệu thực tế nó sẽ rơi vào tầm khoảng 6 lít xăng, 5 lít rưỡi đến 6 lít xăng trên 100 km các bác nhá. Em này là máy zin các bác nhá. Đấy, máy zin này, đấy, máy zin từ dàn cò luôn đấy ạ. Không có va chạm đâm đụng này. Ốc cabo bác nhìn này, ốc cabo cũng chưa có mở này. Ok chưa? Đi rất sướng luôn, đi rất chắc các bác nhá. Em này đi rất là chắc lịch như nắm cơm luôn. Không va chạm đâm đụng. Đấy, ok chưa? Mà giá chỉ có 248 triệu đồng thôi. Hơn 200 triệu cho một chiếc xe số tự động nhập khẩu 3 cục mà lại 5 chỗ, tiết kiệm xăng, linh hoạt trong vận hành, luồn lách trong phố, luồn lách trong những nơi ngõ đông phố chật thì cực kỳ là ok đúng không ạ? Đấy, mà xăng rất tiết kiệm. Chi phí bảo trì, bảo dưỡng, thay thế phụ tùng, phụ kiện thì cũng giá cũng cực kỳ hợp lý các bác nhé. Và rất là sẵn rẻ, thay ở đâu cũng có. Đấy, bác nào mà quan tâm tới em Picanto này, alo cho em Kiên theo số điện thoại 0914 626 662 nhé. Và các bác nhớ đăng ký kênh để đón xem rất nhiều video mới sắp tới sẽ về. Đấy, còn cửa hàng em Kiên thì có mặt địa chỉ là mặt đường quốc lộ 10, xã Đông Sơn, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng. Đấy, tên của cửa hàng em là siêu thị ô tô số 1 Hải Phòng các bác nhá. 9,5 vạn các bác nhá, 9,5 vạn đấy ạ. Đầy đủ nhá, HUD kính lái này, cái này là cảm biến lùi này, cái này là cam hành trình này, cái này là màn Android này, cam 360 độ quanh xe bác nhá. Đấy, quanh xe luôn, khá là xịn sò luôn. Nói chung là mọi chức năng đều gọi là hoạt động một cách hoàn hảo. Đây các bác nhìn này, cam trước cam sau này, đằng trước nhá, nét như này. Đấy, bên phụ đây, bên lái này, ok chưa? Đằng sau này, ok chưa? Rất là nét luôn. Thực sự là một chiếc xe phải nói là full độ gọi là rất là full rồi. Các bác chúng ta mua về nhà chỉ việc đổ xăng đi thôi. Toàn bộ cửa kính cửa kiếc đều được dán phim 3M này, đều được lên xuống ok mượt mà trơn tru bác nhá. Lên xuống rất ok mượt mà trơn tru luôn. Đấy, 248 triệu cho một chiếc xe số tự động nhập khẩu 3 cục từ Hàn Quốc và động cơ máy 1.2 đúng không ạ? Tiết kiệm xăng, full đồ chơi. Các bác chị em chúng ta quan tâm alo trực tiếp cho em Kiên theo số điện thoại 0914 626 662 nhá. Và chúng ta nhớ đăng ký kênh để đón xem rất nhiều các mẫu xe mới sắp tới sẽ về. Cảm ơn các bác, cảm ơn anh em.